vẫn chạy luôn này. Bật khởi động nhá. Chạy bình thường đúng không? Lên mạch, bên lên mạch nó sẽ bắt thử Bluetooth nhá. Các bạn nhìn trên mạch của nó này, ở bên này là X bass này, S này, thì cái nút này sẽ nút Bluetooth luôn này, các bạn dí liền này. Đấy. Hello, xin chào bạn nhá. Các bạn đang theo dõi trên màn ảnh là một chiếc loa Sony nhá, XB20. Tình trạng là bật nó đếch lên bạn ạ. Hôm nay mình sẽ có một bài cho bạn là tháo ra và xem nội thất bên trong và thi hành sửa con này nhá. XB20 dòng này thì chắc là nổi tiếng rồi, nhiều không biết rồi. Đời sau của dòng đời trước của XB30. Đấy, bây giờ đang là dùng XB30 và 40 thì đây là 20, đỉnh cao một thời, các bạn đã nghe đã tai lắm. Đấy, các bạn sẽ tháo cho mình ra tiếp nhá. Con loa này khả năng là ông này cũng thuộc chuyên gia nghiên cứu bạn ạ. Tháo thấy ác lắm, keo kiếc dính lung tung này này. Khả năng là ông này tháo ra và thấy loa nó bị rung, thế nên là ông ấy lắp, ông ấy tháo xong ông còn phụt keo bạn ạ. Rất là ghê gớm luôn. Tháo tiếp nha. Tháo ra mặt xong thì bạn sẽ tháo tiếp theo phần này, tức là tháo cho mình cái ốc này ra này. Đấy, tháo ốc ra. Chờ chút nhá, đổi cái đầu tô vít đã quên đấy, bảo đi mua tô vít khác chưa mua nhỉ. Tô vít này nát quá rồi. Đấy, tháo 8 ốc cho mình nhá. Tháo ra xong thì sẽ ra được phần ruột bên trong, toàn bộ ruột. Đây là phần ruột bên trong bạn nhá. Đấy, các bạn sẽ nhìn thấy ruột bên trong này. Thì chiếc loa này theo như mình nhận định là cái bạn này là bạn ấy cũng tháo ác lắm rồi này. Dây loa còn rụng ra luôn này, ông ấy chắc chắn quá không còn sửa rồi. Mở ra luôn nhá. Đây này. Đấy, có 2 dây đèn flash méo đứt hết à. Còn dây đèn nữa cơ mà. Đây dây đèn nữa này. Đây là dây đèn, 2 dây đèn, 1 dây loa. Cắm vào cái loa này cũng theo ông tháo luôn bạn ạ, tức là gần như là tháo hết rồi. Pin tháo rồi nhá. Pin này đã tháo ra thay pin khác. Đây chắc là tự độ tại nhà. Cái này mà tháo ra thế thì sửa tốn tiền lắm. Pin này mua pin khác thay rồi. Pin này tự hàn cell luôn này. Với cái tình trạng mà tự hàn cell pin này thì khuyến cáo các bạn luôn là nên mua loa mới nhá. Bởi vì cái loa này mà các bạn tự thay pin này thì thường thì pin nó rất là kém. Con này mình không biết là pana xịn hay pana lởm này. Cầm thì trông có vẻ xịn nhưng mà với cái độ hàn này thì hỏng hết đầu rồi. Chất lượng pin sẽ không còn được như ban đầu nữa. Cộng thế hai này hệ thống mạch không còn. Ở cái bộ này nó còn cái mạch bảo vệ cơ. Ông này cũng bóc ra mất rồi. Cái mạch bảo vệ này không còn thì các bạn sẽ phải tiến hành thay cả cell pin. Thay tất cả cell luôn nhé, bởi vì nó không có mạch bảo vệ. Đây này. Ông ấy tháo hết rồi các bạn nhỉ. Thái luôn này. Thì với đây này còn cắt hết cả dây luôn này. Thế thì loa này sửa hơi căng rồi. Đây, dây toàn bộ đứt hết luôn này. Thay pin loa này xong mà cộng với cả fix dây dợ nữa thì mình khuyến cáo khi các bạn nên mua loa cũ chứ không nên sửa nữa. Đây con loa này mình không biết có bị rè không này. Cong này nhưng mà chưa bung màng. Đấy, cong nhưng chưa bung màng. Bóc qua tiếp nhá. Đây, phần loa này. Dây đứt này, dây mic cũng đứt này. Còn 2 dây đèn vẫn nguyên. Đây để xem bóc, đây là tháo nút nhá. Tháo ốc và lôi toàn bộ ruột cho bạn xem này. Thôi không lôi nữa. Nó còn một phần liên quan đến phần sạc đây này. Phần này ông này cắm lại rồi, đứt chân rồi các bạn ạ, để các bạn nhìn thấy không? Đấy, đứt chân sạc rồi. Chiếc này mà thay cáp nữa thì thôi mẹ tốn kém lắm. Đứt cáp sạc dưới rồi, khu dưới, sạc lên là đứt rồi. Đây là chắc nghịch tự tháo ra nghiên cứu chứ nó cũng chả hỏng gì cả. Tháo ra thì không xem tài liệu đọc thì mất học phí hơi nhiều. Bóc tiếp nhá. Đây ra tiếp này. Chân sạc này. Đây là ông này dán lại keo hết rồi, tự mình dán keo. Đây không phải keo của nó. Đây, chân này chân cắm lại rồi nhá. Nát hết chân rồi. Đây. Nát hết chân rồi nha, các bạn nhìn chân này. Nát chân rồi này. Một nát chân còn 2 mình đang sợ cắm nhầm thế nào. Nát chân, chân dưới cũng nát luôn rồi. Bây giờ kiếm đâu ra cái cáp này mà thay bây giờ. Đây mình sẽ tháo và xem mạch nhé. Nếu mà mạch này đã can thiệp vào rồi thì sửa rất là khó. Đây bóc này, bóc sâu hơn nữa vào cái loa này. Các cái dòng loa này thì khuyến cáo là không lên chế độ, bởi vì hãng họ thiết kế ra là gần như là kín khung luôn. Cái khung để lắp ấy, là kín và không cho phép mình chế thêm cái gì cả. Đây phần mạch nhé. Mạch trông thì còn mới lắm, chưa có dấu hiệu chọc máy vào.
Đây là hai con dây cáp của đèn, rút ra nhé. Chiếc này mình phải báo lại với khách là xem tình trạng này thì có sửa không, bởi vì sửa thì báo giá rất là cao. Nó nát, nó không phải nát mà gọi là thay nhiều quá. Thay sửa cộng với công nữa thì cao quá. Cái mạch này thì theo như mình nhìn và nhận định thì là ông này chưa tháo một tí nào luôn, vẫn nguyên bản mạch ban đầu nên cũng không cần can thiệp đâu. Chiếc này của nó chạy theo nguyên tắc là muốn chạy thì các bạn phải có chân kích nguồn, nó mới cho các bạn hoạt động. Đây là chút là mình kích nguồn thử xem nhé. Nếu mà kích nguồn được thì chỉ thay pin thôi. Đấy, cái chiếc này thì mình đã tiến hành cho thử kích pin, nhưng mà khả năng nguy cơ chạy hơi thấp bạn ạ. Mình đang nghi là pin có vấn đề rồi. Chiếc này theo như mình biết thì pin của nó chạy hệ 7.4 hay sao ạ. Hai quả này gộp lại, ở trong nó có mạch tăng áp nên thành ra nó kêu rất là trâu. Đây. À quên lộn, pin của nó vẫn là chạy hệ 2.4. 3.2 các bạn ạ. Lộn, 3.2, 4.2 quên. Vẫn là hệ 4.2, hai quả này gộp lại với nhau này thì dung lượng nó sẽ lên được là 4.2, dung lượng lên là sẽ được cao hơn một chút. Đây mình sẽ câu điện vào bạn nhá, câu test thử luôn xem cho bạn hình dung ra luôn này, nó vẫn chạy luôn này. Bật khởi động nhá. Chạy bình thường đúng không? Lên mạch, bên lên mạch là sẽ bắt thử Bluetooth nhá. Các bạn nhìn trên mạch của nó này, ở bên này là X này, S này thì cái nút này sẽ là nút Bluetooth luôn này, các bạn dí liền này. Đấy. Nó nháy đèn nhá, có tiếng kêu nhá. Tức là có Bluetooth, người ta sẽ dùng Bluetooth bắt thử xem nó có nhận không. Chỉ cần nó nhận một cái thì các bạn biết là cái mạch vẫn chạy và sẽ tiền thay pin thôi. Thay pin và làm lại khuôn cho ông này. Ông này là nghịch quá, chọc lung tung vào khuôn này. Đây mình sẽ bắt thử Bluetooth cho nó đây. Dùng điện thoại bắt Bluetooth luôn nhé. Đây là chờ chút mình bật Bluetooth lên này, nó vẫn đang ở chế độ dò Bluetooth này. Đây các bạn nhìn, đây có con XB20 này. Bấm vào nhá. Xong này. Chờ chút cho nó ghép cái đôi đèn nó hết nháy là được. Xong đã kết nối, bây giờ ta sẽ thử nhạc nhé. Thử nhạc cho hai kênh ra xem là biết ngay gì đâu. Đấy, chờ chút mình sẽ bật nhạc lên nhé. Các bạn sẽ thử và biết luôn là loa chạy tốt không. Còn bây giờ vấn đề là phải kiếm quả pin khác thay cho ông này. Ông này là dân chơi phết đấy bạn ạ, mua quả pin này không biết của ông nào ạ. Made in Japan luôn, về tự chế. Không lên được rồi. Sụt áp, tắt rồi. Cho nhà vào phát sụt áp luôn. Một có thể là pin, hai có thể là mạch nó phần đo công suất nó không hoạt động. Thử xem nào. Tắt luôn. Phần điện cấp không đủ cho hệ thống hoạt động. Chút nữa để mình tăng công suất lên một chút xem nào. Con này pin bình thường nó tầm khoảng 8V2, mình sẽ để cho nó tầm khoảng 8V2 nhé, sẽ thử xem. 825 là pin rất là đầy rồi. 4.2 84 là đầy. Rồi ok nhá. Con này của nó là đầu vào 5V nhưng đầu ra của nó là điện 7V, ở trong nó có mạch bút tăng áp rất là khỏe. Chuẩn luôn rồi. Đấy, tắt biết ngay mà. Đây là mình sẽ kiếm quả pin khác lắp vào để test thử á. Mạch chạy bình thường. Tí kiếm pin một phát là sẽ thử luôn cả mạch nạp luôn.